đáp ứng theo nhu cầu anh em cần Zippo mạ bạc thì hôm nay em có được vài cái Zippo mạ bạc, em lên clip cho anh em nha. Cây này đầu tiên là cây 1985. Cây này ốp nhựa, em tháo ốp nhựa nha anh em. 1985 qua sử dụng, ruột trùng 5 nha. 1985 ruột này là chắc 1984, lọt trước 1 năm trong giới hạn cho phép của Zippo nha anh em. Chrome HB 600 thôi, 600. Kế tiếp là một cây sọc dưa 1982, sọc dưa 82 qua sử dụng liền lạc nha. Mặt trước thì có hơi dăm xíu. Ruột hai mặt chữ chững đời theo máy nha anh em. Cây này thì em xin phép giao lưu là 700. Kế tiếp một cây này hôm qua là mới ráp xong rất đẹp nè. Cây này 1984 nè. Chủ đề chủ cũ khắc chữ bớt 84 HB, Chrome HB, Chrome bóng qua sử dụng chưa có cắn nha. Cây này âm thanh cũng hay. Ruột là trùng 6 vạch rõ luôn nha anh em. Chủ cũ sử dụng thì nó xước thôi nhưng mà cái vạch mình vẫn còn nha. Cây này là ruột trùng năm 1984 luôn nha. Âm thanh xé gió luôn. 700. Kế tiếp là một cây này tàu chiến 1963, chữ xéo hai mặt. Cây này hơn 60 năm rồi ha anh em, 60 tuổi rồi. Chủ đề tàu chiến hai mặt nha. Bánh xe xỏ chỉ nha. Lưỡi gà lá lúa bất bột. Lưỡi gà này là em đã thay rồi nha anh em. Con này là hiếm về hai cái chủ đề hai mặt. Tàu chiến chủ đề hai mặt, zin hãng qua sử dụng rồi. Là lối thì nó zin, nó chỉ có thay cái lưỡi gà thôi. Con này thì em xin phép giao lưu 1200 nha, 1200. Và đây là một cây Zippo mã Sapphire 2010, chủ đề hạt lady vết xanh nha. Chiếc xe mà mô tô phân khối lớn anh em nào cũng mê, một cái thương hiệu của Hoa Kỳ. Cây này thì sử dụng lướt lửa rồi, rất là đẹp. Ruột 2B20 là chỉ có 1 tháng thôi. Cây này thì em giao lưu là 370 nha, 370. Đây cũng một cây hạt lay nữa, cũng qua sử dụng 2010 nữa. Những cái vết này dơ là mình chùi ra nha anh em, chùi ra hết. Ruột là cũng 2010 trùng năm luôn. Chủ đề hạt lay in sơn hấp nhiệt, zin hãng 370 luôn nha, 370. Cây cuối cùng bên dòng hạt lay là cũng 2010 luôn. Con này là được khắc laser zin hãng nha. Hơi dơ vậy thôi, anh em lau auto son là nó sạch liền. Chrome HB ruột trùng 2010. Cây này thì em cũng giao lưu 370 luôn nha, 370 cho anh em. Cái đến là em giới thiệu cái dòng mạ bạc. Ở đây em có một con mo mạ bạc vỏ dày 06. Cái dòng mo thì lần đầu tiên nó sản xuất vào năm 02. Cái vỏ nó dày gấp 1.35 lần Zippo bình thường.
rất là dày nha anh em. Con này có cắn dăm rồi nè, cái mặt trước cái chủ đề nó cái lớp da cũ nó mất rồi, chủ cũ nó thay cái lớp da khác. Con này mạ bạc 06 rất là mềm, vỏ nó rất là dày, ruột trùng 506 luôn. Con này mạ bạc trùng 5, giao lưu anh em là 500 thôi, 500 anh em trải nghiệm. Đây là cũng một con mạ bạc nữa nhưng mà thường 07, gõ búa viền 4 cạnh, hoa văn zin hãng, xuất Nhật. 07 là không thấp, chưa cấn mớp nha, ruột trùng 507 luôn. Con này thì em giao lưu cũng 500 thôi. Những cái dòng mạ bạc này thì nó xài rất là bền màu, 500. Và cuối cùng đó là em lên cho anh em một cặp Silver Blade xuất châu Âu. Tại sao gọi là Silver Blade? Cái dòng xuất đi Nhật nó mạ bạc nhưng mà nó không đóng mộc, còn cái dòng mà xuất đi châu Âu nó mạ bạc nó sẽ đóng chữ Silver Blade, cái mộc chữ Silver Blade rất là ít gặp nha anh em. Đây là một cặp mạ bạc, con lớn con nhỏ Silver Blade. Cái lớp bạc nó hơi xỉn rồi nè, nó nổi li ti rồi nè. Anh em về anh em có thể tự ấy lại, tự vệ sinh lại hoặc là em vệ sinh cũng được. Con này 597, con này 596, Silver Blade, dòng Silver Blade La Mã. Con này ruột 96, ruột trùng 5. Con lớn này nó có phai mấy góc rồi nha anh em. Con này 97, ruột cũng trùng 5 luôn nha. Cặp Silver Blade này thì em giao lưu anh em sưu tầm thôi, 1000 thôi, 1000 cho anh em sưu tầm cái dòng mọc hiếm. Em cảm ơn anh em rất nhiều. Anh em có thích cái cây nào thì liên hệ qua hồ sơ nha. Bên em ship code toàn quốc, bảo hành trọn đời, bảo xin tất cả các sản phẩm bán ra cho anh em yên tâm sử dụng và sưu tầm. Cảm ơn.